anh cả vung gậy khống chế người cha tới quấy rối. Sa Đan ngã xuống đất ngất xỉu, bọn trẻ trói ông ta lại. Một lúc sau Sa Đan tỉnh dậy, ông ta nói với bọn trẻ không nên đối xử với mình như vậy vì mình là cha của chúng. Nhưng bọn trẻ chẳng thèm để ý mà mang ông ta vứt giữa hoang vu. Hãy cùng bước vào câu chuyện của Mina và 6 đứa con. Khi người quay phim đến, Mina đang cho 2 cô con gái sinh đôi bú trong nhà. 2 đứa nhỏ trông tròn trịa mũm mĩm, nhìn qua thì dinh dưỡng cũng tạm ổn, nhưng như vậy thì Mina lại vất vả vì cô phải chăm tới 6 đứa con. May mà bọn trẻ đều khá hiểu chuyện. Đứa thứ tư tuy mới 4 năm tuổi nhưng cũng có thể phụ mẹ trông em gái. Khi 2 cô con gái ăn no, Mina đặt các bé xuống đất. Bọn nhỏ không khóc không quấy, trông rất đáng yêu. Đứa thứ tư cũng ngồi xuống chọc ghẹo em. Lúc này Mina trông đã rất mệt mỏi. 3 cậu con trai ở bên ngoài vẫn đang tiếp tục xây nhà. Phần chính của căn nhà đã hoàn thành, bên ngoài cũng đã sơn xong. Hôm nay họ dự định dọn dẹp lại nền nhà. Sau khi chuyển hết gạch rỗng trong nhà ra ngoài, anh cả và anh hai liền vào gọi mẹ, nói với cô là trong nhà đã dọn dẹp xong. Họ chuẩn bị lái chiếc bán tải đi xa một chút để xúc đất, mang về rải lên nền nhà. Sau khi được mẹ đồng ý, bọn trẻ liền chuẩn bị xuất phát. Đứa thứ tư cũng muốn đi cùng các anh. Mina cũng đồng ý. Cô dặn các con nhất định phải cẩn thận trên đường. Sau đó chúng lên đường. Đừng nhìn anh cả còn nhỏ tuổi, nhưng tay lái của cậu khiến mẹ khá yên tâm. Họ đi đến một đoạn đường, ở đó có rất nhiều đất mà họ cần. Anh cả đỗ xe vào vị trí thích hợp, rồi cả bọn cầm dụng cụ bắt đầu làm việc. Anh cả thấy xe đỗ chưa được thuận tiện, để tiết kiệm sức lực nên đưa dụng cụ cho anh hai trước, rồi điều chỉnh lại vị trí đỗ xe. Tuy bọn trẻ còn nhỏ, nhưng làm việc cũng rất đâu ra đấy. Vì trong nhà chỉ có một cái sảnh sắt nên chúng phải thay phiên nhau làm. Đúng lúc bọn trẻ đang bận rộn thì một chiếc bán tải dừng lại trước mặt chúng. Có người từ trên xe bước xuống đi về phía chúng, thì ra là cha chúng, Sa Đan. Bọn trẻ thấy ông ta liền cảnh giác. Ông ta hỏi bọn trẻ có cần giúp đỡ không. Anh cả hỏi sao ông ta tìm được đến đây. Ông ta nói mình đang ở với cô vợ bé gần nhà. Nhìn thấy bọn trẻ cầm dụng cụ là biết chúng đi xúc đất nên mới lần theo tới đây. Ông ta muốn lại gần xe, anh hai liền đẩy ông ta ra. Vì trước đó, Sa Đan từng có ý định cướp xe. Chỉ cần ông ta tiến lại gần xe, bọn trẻ sẽ lập tức đuổi đi. Sa Đan nói đây không phải là việc của bọn trẻ, chúng cũng không làm nổi. Anh cả quát ông ta đi, cấm ông ta quấy rầy cuộc sống của mình. Sa Đan vẫn khuyên nhủ bọn trẻ, nói rằng tuy mình đã cưới vợ bé nhưng vẫn yêu các con. Đứa thứ tư cũng chạy tới đuổi ông ta, rồi các anh em khác cũng vây quanh. Thấy bọn trẻ không còn mắc lừa nữa, Sa Đan dứt khoát ra tay cướp xe. Ông ta thấy chìa khóa vẫn còn trên xe, liền định nổ máy lái đi. Nhưng bọn trẻ sao có thể để ông ta đạt được mục đích. Bọn trẻ lái xe rời đi. Sa Đan còn muốn nhờ người quay phim giúp mình. Anh cả dừng xe lại, anh hai xuống xe, bảo người quay phim đi nhanh để mặc Sa Đan lại một mình ở đó.
Xe chạy được một đoạn, anh cả dừng lại, cùng các em bàn bạc, xem có nên quay lại cởi trói cho cha không. Anh hai nói chính cha là người phản bội chúng ta trước. Cuối cùng chúng thống nhất ý kiến, rồi lại lái xe rời đi. Mọi người thấy việc bọn trẻ làm có đúng không?